Mỹ điều thêm tàu chiến, máy bay đến Trung Đông. Lầu Năm Góc tăng cường lực lượng hiện diện ở Trung Đông, dường như vì lo ngại bạo lực bao trùm khu vực nếu Iran tấn công trả đũa Israel. Chúng tôi đang điều động thêm khí tài tới Trung Đông để củng cố khả năng răn đe, cũng như cải thiện năng lực bảo vệ các lực lượng Mỹ tại khu vực, quan chức Lầu Năm Góc giấu tên cho biết hôm 12 tháng 4, nhưng không nêu chi tiết. Một quan chức am hiểu kế hoạch của Bộ Quốc phòng Mỹ không tiết lộ tàu chiến và máy bay nào sẽ được triển khai, nhưng nói rằng tàu sân bay USS Dwight Station, khu trục hạm USS Carney và USS Alei Burke vẫn sẽ làm nhiệm vụ gần Israel.